Nổ khí ga rung chuyển thành phố Trung Quốc, hàng chục người thương vong. Mưa lớn bậc nhất thế kỷ khiến hơn 150 người chết ở Nepal, Ấn Độ. Nhật Bản cảnh báo núi lửa Aso tiếp tục phun trào. Mỹ phát hiện hài cốt trong lúc tìm kiếm hôn phu của nữ blogger chết bí ẩn. Philippines tố tạo Trung Quốc hơn 200 lần khiêu khích quấy rối trên Biển Đông. Iran tập trận không quân hoành tráng đối phó đòn oanh kích của Israel. Tổng thống Brazil bị cáo buộc gây tội ác chống lại loài người. Khám phá bí ẩn, cạm bẫy ngàn năm trong lăng mộ Tân Thủy Hoàng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Một vụ nổ khí ga kinh hoàng tại nhà hàng BBQ ở phía đông bắc thành phố Thẩm Dương, tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc đã khiến ít nhất 3 người chết và hơn 30 người khác bị thương vào khoảng 8 giờ 20 phút sáng nay ngày 21 tháng 10. Các tòa nhà xung quanh hiện trường hầu như đều vỡ nát cửa sổ. Nhà hàng 3 tầng biến thành một bãi phế liệu, chỉ còn trơ trọi khung sắt. Ô tô trong bãi đổ xe cũng bị ảnh hưởng, đống đổ nát nằm rải rác khắp nơi, giao thông bị đình trệ, người dân được sơ tán. Hơn 100 lính cứu hỏa và đại diện công ty cung cấp ga đã có mặt xử lý vụ việc. Giới chức nói đang điều tra nguyên nhân vụ nổ. Hơn 150 người tử vong do mưa lũ thảm khốc ở Nepal và Ấn Độ. Cụ thể, đợt mưa lớn nhất bậc nhất thế kỷ đã gây ra lũ quét và sạt lở liên tiếp ở hai nước này, theo tờ Guardian đưa tin. Ở bang Uttarakhand, miền Bắc Ấn Độ, ít nhất 46 người chết và 11 người mất tích do mưa cực lớn vào 2 ngày đầu tuần. Ở bang Kerala thuộc miền Nam, đến ngày thứ Tư, con số tử vong tăng lên 39 do nhiều vụ sạt lở ven sông và lũ lụt. Quốc gia hàng xóm Nepal cũng chịu ảnh hưởng nghiêm trọng do mưa lũ kỷ lục, gây sạt lở ở vùng nông thôn. Dòng nước cuốn trôi nhiều ngôi nhà và cầu đường. Ít nhất có 77 người được xác nhận tử vong và hàng chục người khác mất tích. Giới chức cảnh báo con số thương vong sẽ còn tăng lên vì nhiều khu vực thảm họa vẫn chưa thể tiếp cận. Mưa lớn vào tháng 10 là hiện tượng rất bất thường ở Nepal và Ấn Độ, vì đáng lẽ mùa mưa đã kết thúc. Tuy nhiên năm nay mùa mưa ở Ấn Độ đã bị trì hoãn, nghĩa là sẽ hứng chịu mưa lớn thêm vài tuần nữa, nguyên nhân vì biến đổi khí hậu. Các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt ở Nepal và miền Bắc Ấn Độ thường do nhiễu động về thời tiết bắt nguồn từ Địa Trung Hải, sau đó gặp dãy Himalaya và trút mưa lớn thảm khốc xuống nhiều khu vực của hai nước Nam Á. Đến nay, bang Uttarakhand, Ấn Độ hứng lượng mưa cao hơn 485% trung bình của năm. Bang Kerala ghi nhận mưa cao hơn 135% trung bình hàng năm. Ở khu vực miền núi Ấn Độ, các công trình thủy điện, dự án xây dựng khu dân cư và đường xá đang được thúc đẩy nhanh chóng. Điều đó gây ra ảnh hưởng dòng chảy của sông và rừng bị tàn phá để lấy diện tích trống. Dân cư cũng tập trung dày đặc hơn. Tất cả yếu tố này khiến sạt lở dễ xảy ra và thường gây ra hậu quả thảm khốc hơn trước đây. Cơ quan giám sát hoạt động núi lửa Nhật Bản hôm 20 tháng 10 cảnh báo núi Aso có khả năng phun trào lần thứ hai liên tiếp trong vài ngày tới. Núi Aso là một địa điểm du lịch nổi tiếng, là thải tàn tro cao 3,5 km lên bầu trời khi phun trào vào lúc 11 giờ 43 phút hôm qua. Vụ việc khiến cho khói bụi và mảnh vỡ bao trùm khu vực rộng lớn nhưng không gây ra thương vong. Các cơ quan giám sát đã yêu cầu người dân không đến gần núi Aso để tránh gặp nguy hiểm khi đất đá rơi xuống hoặc gặp phải luồng mạc vụ núi lửa trong bán kính 1 km xung quanh miệng núi lửa Nakadake. Để đảm bảo an toàn, người dân cần tránh xa ít nhất 2 km. Núi Aso từng phun trào nhẹ vào năm 2019. Trong lịch sử Nhật Bản suốt gần 90 năm qua, vụ phun trào núi lửa kinh hoàng nhất xảy ra vào tháng 9 năm 2014 ở núi Ontake, khiến cho 63 người tử vong. Cảnh sát vừa phát hiện bộ hài cốt vào hôm 20 tháng 10 trong lúc rà soát khắp miền hoang dã bang Florida để tìm kiếm Brian Laundrie, hôn phu của nạn nhân Gabby Petito, nữ blogger nổi tiếng đã tử vong bí ẩn trong chuyến du lịch xuyên nước Mỹ. Do đang trong quá trình điều tra, cảnh sát không tiết lộ nhiều thông tin, chỉ nói đã thu giữ các mẫu vật từ công viên gần khu dự trữ Carlton. Trước đó, Laundrie nói với gia đình sẽ thám hiểm ở Carlton, vùng đầm lầy rộng lớn có địa hình rất phức tạp và là lãnh địa của cá sấu. Nạn nhân Petito, 22 tuổi, bị siết cổ gây tử vong. Cô được nhìn thấy lần cuối cùng vào ngày 26 tháng 8.
Thi thể sau đó được phát hiện trong khu vực cắm trại hẻo lánh ở vườn quốc gia miền Tây bang Wyoming. Cặp đôi đã lái xe van đi du lịch nhiều bang ở Mỹ trước khi mối quan hệ trở nên căng thẳng. Sau đó, người đàn ông một mình lái xe về nhà bố mẹ ở Florida, còn gia đình cô gái trình báo mất tích. Ngày 23 tháng 9, Tòa án Liên bang Wyoming khởi tố Laundrie về tội lừa đảo do hành vi sử dụng thẻ ngân hàng của Betito để rút ít nhất 1.000 đô la trong thời gian từ ngày 30 tháng 8 đến 1 tháng 9. Laundrie bị truy tố liên quan đến vụ án mạng. Vì vậy, lệnh khởi tố về lừa đảo đã giúp giới chức có thể tiếp tục mở chiến dịch tìm kiếm người đàn ông này. Hôm 19 tháng 10, bà Claire Smith cho biết vẫn nuôi hy vọng tìm thấy con gái 4 tuổi mất tích ở khu cắm trại Úc. Bé gái được nhìn thấy lần cuối cùng ở lều cắm trại của gia đình vào khoảng 1 giờ 30 sáng ngày 16 tháng 10, ở khu vực McLeod, cách thành phố Perth khoảng 900 km về phía bắc. Khi bố mẹ thức dậy vào lúc 6 giờ 30, bé gái đã biến mất. Một cuộc tìm kiếm được tiến hành vào cuối tuần và đội pháp chứng từ Perth cũng bắt đầu tham gia hỗ trợ từ ngày 18 tháng 10 bên cạnh cảnh sát. Sĩ quan quốc phòng và cộng đồng địa phương, họ rà soát khắp các bụi rậm nhưng vẫn chưa tìm thấy tung tích đứa trẻ. Cảnh sát không nói rõ chi tiết vụ việc nhưng cung cấp hình ảnh chân dung và một túi ngủ cũng đã biến mất từ khu cắm trại. Philippines vừa có công hàm phản đối tàu Trung Quốc liên tục thách thức tàu tuần tra Philippines bằng còi báo động và liên lạc vô tuyến. Những hành động khiêu khích này đe dọa ổn định và trật tự an ninh của Biển Đông, cũng như đi ngược với cam kết của Trung Quốc về tuân thủ luật pháp quốc tế. Trích bài viết của Bộ Ngoại giao Philippines đăng trên Twitter hôm qua, 20 tháng 10. Cụ thể, Bộ này cáo buộc Trung Quốc hơn 200 lần thách thức tàu tuần tra Philippines thực hiện nhiệm vụ trong và xung quanh lãnh hải của quốc gia Đông Nam Á, tuy nhiên không nêu khung thời gian cụ thể. Đại sứ quán Trung Quốc ở Manila chưa đưa ra bình luận. Căng thẳng giữa Manila và Bắc Kinh leo thang nhiều năm do những tranh chấp chủ quyền ở vùng biển chiến lược. Trung Quốc đã đơn phương vạch ra đường lưỡi bò, yêu sách phi lý đòi chủ quyền với gần như toàn bộ diện tích Biển Đông, bất chấp phản đối quốc tế. Năm 2016, Tòa trọng tài quốc tế vô hiệu hóa yêu sách chủ quyền phi pháp của Trung Quốc trên Biển Đông, nơi có giá trị thương mại hàng hải lên tới 3.000 tỷ đô la mỗi năm. Tuy nhiên, Tổng thống Rodrigo Duterte đã bỏ qua phán quyết có lợi cho tòa án quốc tế để tìm cách thắt chặt quan hệ với Bắc Kinh, nhằm đổi lấy hợp đồng hàng tỷ đô la các khoản vay, hỗ trợ và đầu tư, dù đến nay chúng hầu như chỉ nằm trên giấy tờ. Mặt khác, từ khi ông Duterte lên nắm quyền vào tháng 6 năm 2016, Philippines cũng đã hơn 80 lần ra công hàm ngoại giao phản đối Trung Quốc. Israel gần đây đã thông qua gói ngân sách 1,5 tỷ đô la chuẩn bị cho đòn oanh kích tiềm tàng nhằm vào các cơ sở hạt nhân của Iran. Trước khung tin này, Tehran đang chuẩn bị diễn tập phòng không trên toàn quốc. Cụ thể, lực lượng không quân Cộng hòa Hồi giáo Iran đang chuẩn bị bắt đầu cuộc tập trận thường niên trên toàn quốc lần thứ 10, nhưng do hiểm họa gia tăng từ Israel, cuộc tập trận năm nay sẽ mở rộng quy mô và huy động nhiều loại tiêm kích hơn. Cuộc thao diễn ra trong ngày hôm nay và ngày mai. Khoa mục tập trận bao gồm oanh kích, đánh chặn, vận chuyển quân trang và triển khai tiêm kích trinh sát. Iran đã tích lũy được nhiều biến thể tiêm kích trong những năm gần đây, dù cho hầu hết các máy bay khá lỗi thời. Cụ thể, Không quân nước Cộng hòa Hồi giáo hiện sở hữu một số tiêm kích tấn công do Mỹ sản xuất như F-5 Tigers, F-4 Phantom II và F-14A Tomcat, máy bay Nga MiG-29 và Su-24. Máy bay Trung Quốc J-7 được xem như một bản sao chép của MiG-21. Các thượng nghị sĩ Brazil cáo buộc Tổng thống Jair Bolsonaro gây tội ác chống lại loài người do cách ứng phó tồi tệ trước đại dịch Covid-19. Đáp lại, Tổng thống cho rằng cuộc điều tra của Thượng viện về cách chống dịch của ông là hoàn toàn mang động cơ chính trị. Theo Reuters, rất ít khả năng ông Bolsonaro phải đối mặt với các phiên điều trần, bởi điều đó đòi hỏi sự tham gia của Tổng công tố Brazil, người được chính Tổng thống bổ nhiệm. Tuy nhiên, những kết luận mà Thượng viện đưa ra trong cuộc điều tra sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng tới tương lai chính trị của ông Bolsonaro, trong khi chỉ còn chưa tới một năm là cuộc bầu cử tổng thống sẽ diễn ra. Tỷ lệ ủng hộ dành cho ông Bolsonaro ngày càng suy giảm do kinh tế trì trệ, lạm phát tăng vọt và đại dịch hoành hành. Hơn 600.000 người Brazil đã qua đời vì Covid-19, đứng thứ nhì toàn cầu chỉ sau Hoa Kỳ. Ông Bolsonaro cũng từng bị cáo buộc diệt chủng người bản địa vì có những hành động bỏ mặc họ trước nguy cơ lây nhiễm cao Covid-19. Nga hôm 20 tháng 10 tuyên bố gia tăng áp lực để buộc chính quyền Taliban phải đa dạng hóa, bao gồm nhiều thành phần sắc tộc và quan điểm chính trị. Hôm qua, Nga đã chủ trì cuộc đối thoại quan trọng với sự tham gia của Taliban, các nước Pakistan, Trung Quốc, Iran, Ấn Độ
và một số quốc gia Liên Xô cũ ở vùng Trung Á. Mỹ không tham dự viện lý do kỹ thuật. Phó Thủ tướng tạm quyền của Taliban Hanafi khẳng định trong hội nghị sẽ không cho phép bất kỳ thế lực nào làm suy yếu an ninh của Afghanistan hay các nước khác trong khu vực. Đối với việc Afghanistan đi tới bờ vực sụp đổ kinh tế và nguy cơ khủng hoảng nhân đạo, Moscow kêu gọi quốc tế viện trợ cho Kabul, lo ngại nếu không hành động kịp thời thì bất ổn và đe dọa an ninh sẽ bao trùm cả khu vực. Moscow đặc biệt quan tâm tới nguy cơ bất ổn ở Trung Á, bao gồm nạn di cư tràn lan và các nhóm phiến quân mở rộng hoạt động từ Afghanistan. Mối lo ngại càng gia tăng sau khi nhóm phiến quân ISK thực hiện hàng loạt vụ tấn công tàn bạo nhằm vào các nhà thờ ở Afghanistan, khiến cho hàng trăm người thiệt mạng. Một nghị sĩ Mỹ vừa bị khởi tố vì nói dối nhân viên FBI về khoản đóng góp cho chiến dịch tranh cử năm 2016. Cụ thể, ông Jeff Fortenberry, nghị sĩ Cộng hòa từ bang Nebraska, đã bị tòa án Los Angeles khởi tố 2 tội danh về cho lời khai giả với Cục Điều tra Liên bang FBI và thêm một tội danh về âm mưu làm sai lệch và che giấu sự thật quan trọng. Nghị sĩ Fortenberry, 60 tuổi, trong một video cho lời khai cùng với vợ, được đăng trên YouTube vào sáng thứ Năm, nói rằng ông nghĩ mình sẽ bị buộc tội và mong rằng những người ủng hộ hãy cầu nguyện cho mình. Nghị sĩ cho biết, ông mới vừa khai nhận sự thật với đặc vụ FBI tại nhà riêng ở bang Nebraska về các khoản đóng góp từ nước ngoài cho chiến dịch tranh cử, qua đó thể hiện thái độ hợp tác điều tra. Trước đó, các công tố viên cáo buộc ông Fortenberry khai man về khoản tiền 30.000 đô la phục vụ cho chiến dịch tranh cử vào năm 2016. Trên thực tế, khoản tiền này do tỷ phú Nigeria Gilbert Chagori đóng góp. Tuy nhiên, luật pháp Mỹ cấm công dân nước ngoài ủng hộ tài chính cho các chiến dịch tranh cử liên bang. Các nhóm ủng hộ và phản đối Tổng thống Ecuador Guillermo Lasso đã xuống đường tuần hành vào hôm qua 20 tháng 10 liên quan đến những cải cách lao động mà chính phủ đề xuất. Nhóm ủng hộ Tổng thống bảo thủ Lasso đã tập trung trước dinh thự, mang theo biểu ngữ tán thành các chính sách mới về kinh tế và lao động, cũng như về tình trạng khẩn cấp để chống bạo lực băng đảng. Cùng lúc đó, các tổ chức xã hội và công đoàn ở Ecuador đã tuần hành trước Quốc hội, cáo buộc những chính sách của Tổng thống đẩy nhiều người vào cảnh thất nghiệp và đói nghèo. Hàng trăm công nhân yêu cầu ngừng tăng giá nhiên liệu và chấm dứt quan hệ của chính phủ với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, phía đã cam kết giải ngân 1,5 tỷ đô la trong năm nay. Ông Lasso, sau khi nắm quyền vào tháng 5, đã ký một thỏa thuận kỹ thuật với IMF để duy trì chương trình kinh tế được thống nhất vào năm ngoái, nghĩa là sẽ tiếp tục các biện pháp thắt lưng buộc bụng mà người tiền nhiệm Lenin Moreno cố gắng thực hiện. Kế hoạch của Tổng thống Lasso nhằm ban hành luật lao động mới, đảm bảo một số hình thức việc làm cho người Ecuador rơi vào cảnh thất nghiệp, sửa đổi một số quy định về hưu trí, đồng thời dự kiến giảm mạnh chi tiêu, bao gồm cắt giảm nhân viên trong lĩnh vực công và bán tài sản nhà nước. Tổng thống đã nói với những người phản đối ông có âm mưu đảo chính và thề sẽ dùng hiến pháp để xử lý họ. Nhà sáng lập Alibaba tỷ phú Jack Ma hiện đang có mặt ở đảo Mallorca của Tây Ban Nha. Hai tờ báo của nước này vào hôm qua 20 tháng 10 đã ghi nhận du thuyền của tỷ phú hàng đầu Trung Quốc neo đậu trên đảo, đánh dấu chuyến đi nước ngoài đầu tiên của Jack Ma sau khi gặp rắc rối với chính phủ năm 2020. Jack Ma đã ở ẩn suốt thời gian dài vì công khai chỉ trích hệ thống điều hành của Trung Quốc trong bài phát biểu năm ngoái. Sau đó, đế chế kinh doanh của ông bị kiểm soát chặt chẽ, dẫn tới Ant Group vỡ tan giấc mộng IPO kỷ lục 37 tỷ đô la. Một tờ báo ở Mallorca cho biết Jack Ma được nhìn thấy ở cảng Andrax đang mua đồ trang trí nhà cửa vào hôm thứ Ba, 19 tháng 10. Ngoài ra, dù không dẫn nguồn, báo Empire khẳng định Jack Ma đang ghé thăm quần đảo Balearic vào hôm thứ Bảy đến nay. Xung quanh ông là nhiều doanh nhân người Hoa và đội cận vệ. Du thuyền của Jack Ma dài 88 mét, đủ sức chứa 16 vị khách và 25 thủy thủ. Nó được đóng ở Hà Lan và bàn giao vào tháng 4. South China Morning Post, nhật báo của Hồng Kông thuộc sở hữu của tập đoàn Alibaba, vào hôm 19 tháng 10 cũng xác nhận Jack Ma đang đến Tây Ban Nha để tìm hiểu về nông nghiệp và các công nghệ liên quan đến vấn đề môi trường. Tờ Post cho biết thêm, trước đó tỷ phú đã dành thời gian cá nhân ở Hồng Kông. Cổ phiếu Alibaba trên sàn Hồng Kông tăng gần 10% vào sáng thứ Tư. Theo đó đã tăng phiên thứ Tư liên tiếp. Các bên môi giới cho rằng nhà đầu tư nhìn nhận chuyến đi ra nước ngoài của Jack Ma là dấu hiệu cho thấy chính phủ đã nới lỏng kiềm tỏa với tập đoàn Alibaba. Nguồn tin từ giới ngân hàng Tây Ban Nha nói với Reuters, Jack Ma đã công tác đến Mallorca vào năm 2019 và vị tỷ phú yêu thích dành nhiều thời gian ở quần đảo Balearic. Một khám phá bí ẩn hôm nay nói về những cạm bẫy nguy hiểm hơn 2.000 năm bên trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng.
Vào tháng 3 năm 1974, người nông dân Dương Chí Phát cùng với 5 anh em và người hàng xóm Vương Phổ Trực đã đào một cái giếng trong cánh đồng lựu và hồng, cách Tây An, thủ phủ của tỉnh Thiểm Tây của Trung Quốc, 1 giờ xe buýt về phía đông bắc. Xẻng của họ va vào một cái đầu bằng sành mà họ tưởng lầm là đầu tượng Phật. Vài tháng sau, các nhóm chuyên gia khảo cổ và quan chức đã đến hiện trường. Những gì những người nông dân đã đào thấy là một trong những khám phá khảo cổ lớn nhất của thế kỷ 20, lăng mộ Tần Thị Hoàng. Đến nay, vô số giai thoại nói rằng khu lăng mộ này chôn giấu kho báu đồ sộ và vô số cạm bẫy chết người. Theo bộ sách nổi tiếng Sử ký Tư Mã Thiên, cổ nhân Trung Hoa đã dùng thủy ngân để mô phỏng các dòng sông và biển cả bên trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Tuy nhiên, nơi nào trong lăng mộ có chứa thủy ngân thì không ai biết rõ. Các nhà địa chất học đã nhiều lần khảo sát lăng tẩm. Trong một số xét nghiệm, họ phát hiện nồng độ thủy ngân cao gấp 280 lần mức bình thường trong mẫu vật đất đá. Tuy nhiên, mẫu đất ở khu vực khác thuộc lăng tẩm Hoàng gia lại không hề có thủy ngân. Mặt khác, theo quyển kỹ sứ Tư Mã Thiên, khi Tần Thủy Hoàng băng hà, di hài của ông được đưa vào lăng, sau đó cổng giữa và cổng ngoài lần lượt đóng lại. Tất cả người chế tác cũng ở lại mãi mãi trong lăng mộ. Lời kể này dẫn tới suy luận rằng có 3 cánh cổng trong lăng, cổng ngoài, cổng giữa và cổng trong. Cánh cửa thứ 3 đã không được đề cập trực tiếp. Một giả thuyết cho rằng cổng giữa được khóa tự động để ngăn tác động từ bên trong lẫn bên ngoài. Và 3 cánh cổng cùng nằm trên một đường thẳng. Cuối cùng, điều nguy hiểm nhất trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng, hơn là những lời nguyền của đội quân đất Nung chưa có căn cứ chắc chắn, đó là hệ thống cung tên tự động để ngăn những kẻ trộm mộ tìm kiếm kho báu. Như vậy, bên cạnh chất độc thủy ngân, lăng mộ Hoàng đế Trung Hoa dường như còn có một hệ thống cung tên phức tạp, có thể thủ tiêu những kẻ đột nhập. Vậy nhưng, câu hỏi đặt ra là liệu hệ thống vũ khí có từ hơn 2.000 năm trước còn hoạt động hiệu quả đến ngày nay hay không? Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.